안녕하세요. 여러분하고 같이 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn học tiếng Hàn ở trình độ cấp 3. Hy vọng giờ học sẽ mang đến cho các bạn nhiều điều thú vị và bổ ích. 네, 오늘은 제2과 대인관계를 공부를 해볼 텐데요. 흐엉 선생님은 사람들하고 자주 어울리는 걸 좋아하는 편이세요? 글쎄요. 네. 한국에서는 모임이 굉장히 다양하게 많이 있어서 사람들하고 같이 어울려서 식사하거나 술을 마시는 일이 자주 있는 것 같습니다. 베트남은 어떤가요? 베트남 사람도 그렇지요. 베트남 사람들도 모여서 식사하기를 좋아해요. 저도 마찬가지고요. 네, 역시 한국이나 베트남이나 마찬가지인 것 같습니다. 자, 오늘은 대인관계, 사람하고 사람 사이의 관계에 대해서 공부를 해볼 텐데요. 여러분에게 도움이 되셨으면 좋겠습니다. 자, 그러면 공부를 시작하겠습니다. 먼저 기본 어휘를 보시겠습니다. 첫 번째, 대인관계 관련 어휘입니다. 대인관계라는 말은 2명 이상의 사람이 관계를 가지다 이런 의미인데요. 대인관계를 맺다 라고 사용합니다. 대인관계를 맺는다는 것은 제가 사회생활을 하면서 주변 사람들과 어떻게 관계를 가지는지를 말할 때 대인관계를 맺다 라고 쓸 수 있는데요. 대인관계를 잘 맺는 사람, 즉 다른 사람들과 관계를 잘 가지는 사람은 대인관계가 좋다라고 얘기할 수 있습니다. 반대로는 나쁘다라고 쓰면 되겠죠? 대인관계가 나쁘다. 네, 그러면 다음을 보시겠습니다. 다음은 부탁과 거절 관련 어휘입니다. 사람들과 대인관계를 하다가 보면 많은 부탁을 받게 되는데요. 이 부탁하다라는 말은 나를 위해서 무엇을 해달라고 다른 사람들한테 이야기하는 것이죠. 근데 부탁을 받으면 2가지로 대답을 할 수 있겠죠. 예를 들어서 친구가 숙제 좀 도와달라고 부탁을 했을 때는 그 숙제가 쉬워서 제가 도와줄 수 있으면 부탁을 들어주는 것이 되고요. 제가 만약에 그 숙제가 너무 어려워서 부탁을 들어줄 수 없으면 거절하면 됩니다. 그래서 부탁을 들어준다라는 것은 부탁을 받았을 때 좋다라고 얘기하는 거고요. 부탁을 거절하는 것은 부탁을 받았을 때 싫다, 할 수 없다 라고 얘기하는 것이죠. 그런데 거절하는 것은 2가지가 있습니다. 거절하다하고 거절을 당하다가 있는데요. 둘 다 같은 의미의 단어이지만 사용하는 상황이 좀 다릅니다. 거절을 하는 것은 내가 친구의 부탁을 거절하는 것이죠. 네, 그 다음에 거절을 당하다라는 것은 친구가 나의 부탁을 거절하는 상황입니다. 그래서 이런 것을 표현할 때는 거절을 당하다라고 해야 됩니다. 왜냐하면 당하다는 나에게 어떤 일이 생겼다라는 것을 의미하는 동사이기 때문입니다. 그럼 다음을 보시겠습니다. 다음은 안부 관련 어휘인데요. 안부라는 말은 멀리 있는 사람의 소식, 쉽게 말하면 그렇게 얘기할 수 있습니다. 그래서 멀리 있는 사람이 어떻게 지내는지 알고 싶을 때 안부를 묻다 라고 씁니다. 아니면 안부를 여쭙다라고도 쓰는데요. 묻다와 여쭙다는 같은 의미의 단어이지만 묻다는 나하고 나이가 비슷하거나 어린 사람에게, 그 다음에 여쭙다는 나보다 나이가 많거나 지위가 높은 사람에게 사용합니다. 안부를 묻거나 여쭙는 방법에는 뭐가 있을까요? 3가지가 있는데요. 전화를 할 수도 있고요. 편지를 보낼 수도 있고 찾아뵐 수도 있습니다. 찾아뵙다라는 말은 찾아가서 만나다 이런 뜻입니다. 그래서 뵙다라는 것이 만나다라는 동사하고 같은 의미인데요. 좀 나보다 나이가 많은 사람에게 사용하는 동사입니다. 다음을 볼까요? 네, 모임 관련 어휘들입니다. 한국에서는 정말 다양한 모임들이 있고요. 그 다음에 그 모임의 이름들도 정말 여러 가지가 있는데요. 그 중에 이제 대표적으로 기간에 따라 이름을 정하는 그런 모임이 있습니다. 기간에 따른 이름, 어떤 게 있을까요? 바로 송년회인데요. 연이 뭔지 아시겠죠? 1년의 연입니다. 그래서 송년회라는 것은 1년은 보내는 모임입니다. 그래서 보통 1년에 한 번 12월에 모임을 갖습니다. 그러면 비슷한 송별회도 있습니다. 좀 비슷하죠? 그럼 여기 별이 의미하는 게 뭘까요? 이별이라는 의미입니다. 이별, 즉 헤어진다는 의미인데요. 그래서 어떤 사람하고 헤어질 때 그 사람을 잘 보내기 위해서 갖는 모임을 송별회라고 합니다. 다른 모임들도 잠깐 볼까요?
이제 다른 모임들은 어떤 만나는 목적에 따른 그런 모임의 이름들이 있습니다. 예를 들면 동창회하고 동호회가 있는데요. 동창회는 같은 학교를 졸업한 사람들이 만나서 좀 더 친목을 다지기 위해서 갖는 모임입니다. 동호회는 취미가 비슷한 사람들이 만나는 모임인데요. 우리 동아리를 공부했었죠. 지난 시간에 동아리라는 단어가 나왔습니다. 사실 같은 단어이지만 동아리는 학교 내에서 취미가 비슷한 사람들이 모이는 것을 의미하고요. 동호회는 사회에서 학교하고 관계없이 취미가 비슷한 사람들이 모일 때는 동호회라고 해야 됩니다. 자, 그러면 다음을 볼까요? 다음은 모임 관련 어휘입니다. 네, 모임이라는 것은 우리가 보통 모임을 얘기할 때 모임을 하다나 모임을 가지다라고 얘기를 하는데요. 모임을 하면, 모임을 하기로 약속을 하면 제가 참석을 해야 되겠죠? 참석하다는 건 이제 모임에 가는 것을 의미합니다. 그런데 제가 갑자기 일이 생겨서 모임에 참석할 수 없다면 어떻게 해야 될까요? 그럴 때는 취소하거나 변경을 할 수 있습니다. 취소라는 말은 모임을 하기로 약속을 했지만 그 모임을 없던 일로 하는 것이죠. 그래서 모임 자체가 없어지는 것이 취소입니다. 변경은 모임을 하기는 하지만 날짜나 시간을 바꾸는 것이죠. 그래서 둘 다 동사로 사용할 수 있고 뒤에 하다를 붙여야 됩니다. 그래서 취소하다나 변경하다로 사용을 할 수가 있습니다. 자, 그러면 여기까지입니다. 다음은 흐엉 선생님하고 조금 더 연습을 해보시겠습니다. Các bạn đã nhớ hết được những từ mới mà cô Soyoung vừa giới thiệu với các bạn chưa? Có một số từ hơi khó đúng không ạ? Hay là một số từ mà ở trong tiếng Việt cũng không dễ tìm được từ tương ứng. Trong này có một cái từ tôi cần các bạn phải nhớ. 공원이나 유원지에 놀러 가는 모임, cuộc tụ tập, đi chơi, đến công viên hoặc là đến những cái điểm nghỉ. Thế thì cái cuộc tụ tập này gọi là gì hả các bạn? Tiếng Hàn Quốc gọi là gì đấy ạ? Ya, yu, huê. Các bạn nhớ nhé. Từ mới thứ hai mà tôi cần các bạn nhớ là cuộc tụ tập của những người cùng tốt nghiệp ở một trường. Các bạn nhìn đây này, từ khóa là đây, cùng tốt nghiệp ở một trường. Cái cuộc tụ tập của những người này gọi là cuộc gặp như thế nào ạ? Thùng, chẳng, huê. Tức là cuộc tụ tập của những người đồng trang lứa các bạn ạ. Từ đồng trang này là từ có âm Hán. Đấy, cũng dễ nhớ hơn đúng không ạ? Đấy, các bạn nhớ hai từ này cho tôi nhé. Thế và một cái phần từ mới khác nữa liên quan đến vấn đề động từ đi. Lúc nãy chúng ta vừa nói về hai danh từ. Bây giờ chúng ta sẽ nói về động từ. Các bạn nghĩ là 오늘 축구 경기는 비 때문에 cái gì đấy 되었어요. Tại vì mưa cho nên là trận thi đấu bóng đá của ngày hôm nay. Các bạn nghĩ là nó sẽ là gì? Nó sẽ bị hủy hay là nó sẽ bị hoãn lại. Chẳng hạn là như thế đúng không ạ? Thế và chúng ta sẽ đặt từ nghỉ đi. Đấy là từ hủy bỏ đi. 취소 하다. Đấy, và cái trận đấu bóng của ngày hôm nay vì mưa nên là bị hủy thì phải là 취소 되다 các bạn nhé. Đấy, động từ các bạn nhớ là 취소 하다. Đấy, khác với cả 취소 되다. Vì chúng ta nói là gì đây ạ? Cuộc trận đấu bóng ngày hôm nay vì mưa nên bị hủy có nghĩa là gì? Yếu tố tác động từ phía bên ngoài. Vậy cho nên sẽ phải dùng mẫu câu là 되다. câu thứ hai. 사은회 난자가 학과 교수님들 사정 때문에 1월 21일로 cái gì đấy 되었습니다. Các bạn nghĩ rằng là sao đây? Câu này thì chúng ta sẽ dùng gì? Bởi vì là các thầy cô ở trong trường thì có việc cho nên là gì? Cái ngày 사은회 này đấy, sẽ phải chuyển sang ngày 20 tháng 11 chẳng hạn là như thế. Tức là chuyển sang ngày 20 tháng 11 thì hoặc là hoãn đến ngày 20 tháng 11 thì các bạn nên dùng động từ gì? Ở đây có lẽ là các bạn sẽ dùng động từ 변경. Đấy, 변경. Hình như lúc nãy tôi vừa mới nói với các bạn lại 변경하다. Đúng không ạ? 변경 되다. Giống như ở trên này, 취소하다, 취소되다. Nhưng mà ở đây thì các bạn gì ạ? Bởi vì yếu tố khác mà, thế cho nên không dùng 하다 được, mà chúng ta phải dùng 변경 되다, 변경 되었습니다. Giống như ở đây đã gặp. Vậy phần ngữ từ vựng hôm nay kết thúc ở đây các bạn nhé.
Mẫu câu ngữ pháp thứ nhất trong bài hôm nay các bạn sẽ học là mẫu câu 은는 덕분에. 은는 덕분에 này là một trong số những mẫu câu chỉ nguyên nhân kết quả. Tuy nhiên, 은는 덕분에 chỉ dùng trong những câu mà vì nguyên nhân gì đó đã có một cái kết quả rất tích cực, rất đáng vui mừng xuất hiện. Đấy, vì thế cho nên là thường người ta sẽ dùng 은는 덕분에 trong những câu thể hiện sự hàm ơn. Đấy, thế và các bạn sẽ thấy là với cái cấu trúc như thế này thì trong trường hợp đi với động từ mà động từ có bắt chim hay là không có bắt chim hay là đi với danh từ. Đấy, được chia ra như thế này. Thế nếu trường hợp mà là danh từ thì người ta dùng luôn với cả 덕분에. Nếu trong trường hợp động từ không có bắt chim thì người ta sẽ dùng với ni은 덕분에. Và trường hợp có bắt chim thì có cái để nối mà, thế cho nên là sẽ dùng với 은 덕분에. Tuy nhiên có một trường hợp có bắt chim nhưng mà nếu là bắt chim chữ riêng bắt chim, đấy, thì trường hợp này cũng dùng như là trường hợp không có bắt chim. Các bạn hãy nhớ cái quy tắc này và cô Soyoung sẽ giới thiệu tiếp với các bạn về ví dụ của nó. 교재 37쪽의 예문을 보시면서 은 덕분에 의미를 다시 공부해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 친구 덕분에 숙제를 했어요. 친구 덕분에라고 표현을 하고 있는데요. 사실 의미는 때문에 하고 같습니다. 친구 때문에 숙제를 한 것입니다. 하지만 숙제를 했기 때문에 친구에게 고마운 마음이 생기겠죠. 그 때문에 고마운 마음을 더해서 표현을 하고 있는 것입니다. 그래서 뭐 사실은 친구 때문에 숙제를 했어요 하고 같은 의미인데요. 거기에 고마운 마음이 들어가 있는 것이죠. 네, 다음을 보겠습니다. 다음은 선생님 덕분에 한국 생활을 무사히 마칠 수 있었습니다. 그런데 역시 덕분에는 때문에의 의미죠. 그런데 한국 생활을 무사히, 다시 말해서 특별한 문제 없이 마쳤기 때문에 고마운 마음이 생기겠죠. 그래서 역시 고마운 마음이 들어가 있는 것입니다. 근데 뭐 친구나 선생님은 모두 명사죠. 사람 명사를 사용해서요. 뒤에 덕분에를 쓰면 그 사람에게 고마운 마음을 표현할 때 사용할 수 있습니다. 다음을 보겠습니다. 다음은 잘 지내고 계시지요? 네, 걱정해 주신 덕분에 잘 지내고 있습니다. 아까하고 조금 다르죠? 네, 여기 동사를 사용하고 있기 때문인데요. 동사에 쓸 때는 은 덕분에를 사용해야 합니다. 그래서 걱정해 주셨기 때문에 이런 의미죠. 걱정해 주셨기 때문에 지금 잘 지내고 있습니다. 그래서 사실 고마운 마음을 표현하고 있는 거죠. 그분이 나를 걱정해 줬으면 고마운 마음이 생기겠죠. 그래서 걱정해 주셨기 때문에 잘 지내고 있습니다는 역시 고마운 마음이 플러스가 된 그런 표현입니다. 네, 그러면 다음에는 이제 흐엉 선생님하고 은 덕분에를 다른 예문으로도 공부해 보시겠습니다. Vâng, như là các bạn đã biết thì có rất là nhiều những mẫu câu để chỉ nguyên nhân kết quả ở trong tiếng Hàn Quốc. Ở trên bảng của các bạn đang xuất hiện hai mẫu câu 은는 덕분에 và 때문에. Hai mẫu câu này cùng với một ý nghĩa là gì? Vế thứ nhất là nguyên nhân có kết quả ở vế thứ đằng sau. Thế nhưng mà ở hai mẫu câu này, 덕분에 và 때문에 có một cái sự khác biệt rất là lớn. Như lúc nãy tôi nói với các bạn là 덕분에 thường thể hiện ý nghĩa hàm ơn, có nghĩa là gì đây ạ? Cái kết quả đằng sau là ý nghĩa rất tích cực, có ý nghĩa và có giá trị. Thế vì thế cho nên rằng là khi người nói rằng là nhờ vào cái gì đó thì để mà có cái kết quả này thì người ta sẽ dùng 덕분에. Còn 때문에 là một mẫu câu chỉ nguyên nhân nhưng thường mang xu hướng là đổ tại. Đấy, vì thế cho nên rằng là thường là vì cái gì đó mà thành ra là như thế này thì người ta dùng 때문에. Tôi sẽ cho các bạn xem hai cái ví dụ cụ thể của nó như thế này để các bạn lựa chọn. Ví dụ, tôi đã học tiếng Hàn Quốc giỏi như thế này đấy, là nhờ thầy giáo hay là tại thầy giáo ạ? Các bạn sẽ phải chọn gì đây ạ? 덕분에, đúng không? Bởi vì sao vậy ạ? Thầy giáo đấy là có ý nghĩa gì đây? Hàm ơn, đấy, giúp cho tôi có thể học giỏi tiếng Hàn Quốc. Thế nhưng mà gì đây ạ? Những cái người nhà hàng xóm, và ở đây là tôi không thể ngủ được. Những người ở bên cạnh nhà hàng xóm tôi không ngủ được. Thế thì đây không thể gọi là ý nghĩa hàm ơn được, đúng không ạ? Đây là ý nghĩa đổ tại. Tại vì những người hàng xóm
hay là tại những cái nhà hàng xóm mà tôi không ngủ được. Thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ dùng 때문에. Các bạn nhớ nhé, trong số rất là nhiều những cái mẫu câu để chỉ nguyên nhân kết quả, 덕분에 là mang ý nghĩa hàm ơn, nhờ vào, nhờ có, nhờ cái gì đó mà được cái gì. Thế còn 때문에 thường là ý nghĩa đổ tại, vì cái gì mà nên thế, hay là tại cái gì mà nên thế. Chúng ta sẽ kết thúc cái phần ngữ pháp thứ nhất ở đây và chuyển sang mẫu câu thứ hai ở trong bài ngày hôm nay. Mẫu câu thứ hai ở trong bài ngày hôm nay là 은가요 hay là 나요. Ở mẫu câu 은가요 và 나요 này, trong sách giáo khoa của các bạn có đề cập gắn vào động từ hoặc tính từ, và nó là một dạng đuôi câu hỏi thể hiện ý nghĩa lịch sự đối với cả người nghe. Các bạn muốn hỏi cái điều gì đó, thay vì hỏi là 씁니까 đấy, hay là 아어요 đấy, thì các bạn có thể dùng 나요, 은가요. Đây là một mẫu câu mà đuôi câu hỏi này được dùng rất nhiều trong các cái sinh hoạt hàng ngày của người Hàn Quốc. Chúng ta sẽ xem các cái chi tiết trong cái quá trình sử dụng của 나요 và 은가요 như thế nào nhé. Có một cái sự phân biệt rất là rõ ràng, đấy là đối với động từ, tính từ và danh từ. Nếu mà động từ thì các bạn sẽ thấy người ta sẽ dùng 나요. Đấy. Còn tính từ thì người ta sẽ dùng 은가요. Danh từ cũng sẽ dùng 가요 nhưng mà là 인가요. Đấy. Thế và đấy là nói chung ở động từ thì sẽ dùng 나요. Thế và ở thời hiện tại đấy thì có cái sự phân định như thế này. 나요, 은가요, 인가요. Ở động từ có hay không có bắt chim là không có sự phân biệt nào, các bạn cứ gắn luôn với 나요 là được. Thế còn ở tính từ thì trường hợp có bắt chim thì dùng 은가요, còn không có bắt chim thì dùng 는가요. Danh từ thì các bạn phải đưa thêm một động từ, tức là động từ nối, động từ 이다 vào cùng với cái danh từ đấy để gắn với cả 인가요. Trong thời quá khứ thì cả động từ hay là tính từ thì đều dùng biểu hiện thời quá khứ at, ot và het nữa, đúng không ạ? Với 나요. Đấy. Thế còn gì đây ạ? Trong câu hỏi mà là ở dạng danh từ thì dùng 이었나요 nếu trong trường hợp có bắt chim, và 였나요 nếu mà trường hợp không có bắt chim. Trong thời tương lai thì người ta sẽ dùng 은른 건가요, không có thời tương lai đối với cả danh từ. Các bạn hãy nhớ các cái quy tắc này và cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn các ví dụ cụ thể nhé. 교재 38쪽의 예문들을 보시면서 나요, 은가요를 조금 더 자세히 공부해 보겠습니다. 먼저 요즘도 많이 바쁘신가요? 라고 형용사에 은가요를 붙여서 지금 사용을 하고 있죠. 은가요. 네, 그리고 다음은 언제부터 한국어를 배우셨나요? 대학교 1학년 때부터 배웠습니다. 라고 동사에 나요를 붙여서 질문을 하고 있습니다. 그러면 의미는 무엇일까요? 요즘도 많이 바쁘신가요? 의 의미는 사실 요즘도 많이 바쁘세요? 하고 같은 것이죠. 그리고 언제부터 한국어를 배우셨나요? 이것도 언제부터 한국어를 배우셨어요? 하고 같은 의미입니다. 네, 그러면 왜 은가요, 나요를 사용할까요? 사실 으세요하고 어요, 아요하고 같은 의미지만 조금 더 부드러운 태도로 이야기하고 싶을 때, 나의 부드러운 태도를 표현하고 싶을 때 나요하고 은가요를 사용해서 말씀을 하시면 됩니다. 그래서 사실은 특별한 의미는 없는 것이죠, 이 문법에는. 그래서 말하는 사람의 태도를 얘기할 때 사용하는 것입니다. 네, 그러면 다음은 허영 선생님하고 조금 더 연습을 해보시겠습니다. Các bạn đã luyện tập với cả cô Soyoung. Tôi sẽ thử với các bạn một luyện tập nữa trong đoạn thoại nhé. Ở đây có đoạn thoại là có người A và người B. Người A hỏi là gì? 교수님, 지금 cái gì đó. Người B chắc chắn là 교수님 rồi. Trả lời là gì? 아니요, 바쁘지 않아요. Thế trong cái thoại này thì các bạn có đoán được cái động từ sẽ xuất hiện ở đây là động từ gì không? Người ta nói là gì? Không, tôi không bận. Vậy thì câu hỏi sẽ phải là gì đấy? 교수님 dạo này rất bận à? Hay là 교수님 dạo này có bận không à? Đúng không ạ? Thế thì ở đây các bạn sẽ dùng động từ gì đây? 바쁘다. Thế và vì ở đây là gì đây? 교수님. Thế cho nên là các bạn lưu ý trong trường hợp dùng kính ngữ ở đây là 바쁘신가요. Các bạn nhớ như thế nhé. Chuyển sang đoạn thứ hai. Hiên Sĩ, ý computer chôm cái gì đó. Và người B là Hiền, đúng không ạ? Trả lời là gì?
네, 그러면 쓰십시오. Vâng, tất nhiên rồi. Cứ dùng đi. Đấy. Thế thì các bạn sẽ đoán được ngay ở cái động từ trong câu hỏi của người A là gì đúng không ạ? Hiền ơi, đấy, mình dùng cái máy tính này một lát có được không? Đúng không ạ? Thế thì ở đây các bạn sẽ dùng động từ gì đây? Sư tả. Đúng không ạ? Và vì là các bạn định hỏi mà, hỏi ý kiến, dùng có được không? Thế cho nên các bạn sẽ dùng mẫu câu là gì? So tô. Thuê tả. Chuyển sang dạng thức là câu hỏi. So tô. Thuê. Này. Yo. Luyện tập như thế này không biết có giúp được các bạn nhiều hay không? Hy vọng là các bạn sẽ tham khảo. 이제 대화문 영상을 보시겠습니다. 오늘의 대화문은 어떤 상황인지 표를 보면서 같이 얘기를 해볼까요? 오늘 이 교수님하고 루이엔이 만나서 대화를 하는 상황인데요. 둘이 오랜만에 만나서 서로의 안부를 묻고 있습니다. 그래서 안부를 물을 때 어떤 표현들을 사용하고 있는지 한번 확인해 보시기 바랍니다. 그래서 여기서 안부를 묻고 있고요. 그리고 마지막으로는 지금 루이엔 씨가 가는 곳, 어디에 가고 있는지 이야기하고 있습니다. 그러면 이 정보들이 대화문에서 어떻게 사용되는지 확인해 보시기 바랍니다. 이 교수님, 안녕하세요. 루이엔 씨, 오랜만이에요. 그동안 잘 지냈어요? 네, 염려해 주신 덕분에 잘 지내고 있어요. 교수님, 요즘도 바쁘신가요? 아니요, 요즘은 바쁘지 않아요. 그런데 루이엔 씨, 어디에 가요? 박수빈 선생님을 뵈러 가는 길이에요. 아, 그래요? 박 선생님을 만난 지 오래되었는데 박 선생님께 안부 전해주세요. 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 대화문, 교재에 실린 대화문을 보면서 내용을 확인해 보겠습니다. 먼저 루이엔과 이 교수님이 만나서 대화를 하는 상황입니다. 이 교수님 안녕하세요. 루이엔 씨 오랜만이에요. 그동안 잘 지냈어요? 이렇게 지금 안부를 묻고 있죠? 네, 그래서 그동안 잘 지냈어요 라는 것을 봤을 때는 두 사람이 오랜만에 만난 것을 알 수 있습니다. 그 다음에 루이엔 씨가 네, 염려해 주신 덕분에 잘 지내고 있어요. 그래서 여기 염려해 주신 덕분에 라는 표현을 사용해서 안부를 묻고 있죠. 네, 근데 염려하다는 우리가 아까 공부한 걱정하다하고 같은 의미입니다. 그래서 염려해 주신 덕분에, 걱정해 주신 덕분에 이런 표현은 안부를 묻는데 많이 사용하는 표현입니다. 교수님, 요즘도 바쁘신가요? 라고 여기까지 이제 안부를 묻고 있습니다. 그 다음에 지금 우리가 또 해야 되는 것은 이제 루이엔 씨가 어디에 가는지 이야기를 해봐야 되겠죠. 그래서 이 교수님이 루이엔 씨 어디에 가요? 라고 질문을 하니까 루이엔 씨는 박수빈 선생님을 뵈러 가는 길이에요. 라고 얘기하고 있죠. 그래서 뵙다라는 말을 우리가 아까 공부를 했는데요. 찾아뵙다의 뵙다입니다. 그래서 아까 만나다하고 같은 뜻이라고 했죠. 네, 근데 이 뵙다는 사전에 보면 두 가지가 있는데요. 뵈다라는 형태도 있습니다. 뵙다하고 뵈다는 모두 같은 의미로서 만나다의 높임말입니다. 그래서 박수빈 선생님을 만나러 가는 길이에요 라고 이해할 수 있습니다. 그러자 이 교수님이 그래요? 박 선생님을 만난 지 오래되었는데 박 선생님께 안부 전해주세요 라고 부탁을 하고 있습니다. 이 교수님의 부탁은 박 선생님께 안부를 전해달라는 것이죠. 그래서 안부를 전하는 것은 어떤 사람에게 내 인사를 대신 해주다 이렇게 이해할 수 있겠습니다. 네, 그러면 대화문 영상을 한 번 더 보시겠습니다. 이 교수님, 안녕하세요. 루이엔 씨, 오랜만이에요. 그동안 잘 지냈어요? 네, 염려해 주신 덕분에 잘 지내고 있어요. 교수님, 요즘도 바쁘신가요? 아니요, 요즘은 바쁘지 않아요. 그런데 루이엔 씨, 어디에 가요? 박수빈 선생님을 뵈러 가는 길이에요. 아, 그래요? 박 선생님을 만난 지 오래되었는데 박 선생님께 안부 전해주세요. 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 상황을 바꿔서 다른 대화문을 만들어 보겠습니다. 이번 상황은 민재 씨하고 란 씨가 만나서 대화를 하는 상황인데요. 여기에도 역시 안부를 묻는 표현들이 나와 있습니다. 어떤 표현들이 사용되는지 좀 볼까요? 민재 씨가
서울에 잘 다녀오셨어요? 라고 질문을 했죠. 그래서 안부를 물을 때는 꼭 인사를 할 것이 아니라 뭐 최근에 어떤 일을 했는지를 말하면서 안부를 물을 수도 있습니다. 네, 그 다음에 마지막으로 란 씨가 가는 곳은 어디죠? 또한 씨를 만나러 시내에 가고 있습니다. 네, 그러면 이 정보를 사용해서 대화문을 한번 만들어 볼까요? 네, 제가 민재 씨를 할 테니까 여러분이 란 씨를 하면 되겠습니다. 그러면 한번 대화문을 만들어 보겠습니다. 여러분이 시작하시면 됩니다. 시작! 란 씨, 오래간만이에요. 서울에 잘 다녀오셨어요? 아니요, 서울에 안 가요. 그런데 란 씨, 어디에 가요? 아, 그래요? 또한 씨를 만난 지 오래되었는데 또한 씨에게 안부 전해주세요. 어때요? 어렵지 않았죠? 정답 한번 확인해 보겠습니다. 먼저 이름을 바꿔야 되겠죠? 그래서 민재 씨, 안녕하세요. 란 씨, 오래간만이에요. 이제 어떻게 안부를 물을 수 있죠? 서울에 잘 다녀오셨어요? 그래서 최근의 일을 가지고 안부를 물을 수 있습니다. 자, 그러면 란 씨의 대답을 들어볼까요? 네, 걱정해 주신 덕분에 잘 다녀왔어요. 그래서 아까 뭐 염려해 주신 덕분에처럼 걱정해 주신 덕분에 잘 다녀왔다라고 안부 묻기에서 많이 사용하고 있습니다. 덕분에를. 다음에 민재 씨 언제 서울에 가나요? 이제 민재 씨에게 질문을 했죠? 자, 이제 민재 씨가 아니요, 서울에 안 가요. 그런데 란 씨 어디에 가요? 우리가 이제 얘기해야 될 것은 란 씨가 가는 곳을 얘기를 해야 됩니다. 란 씨는 또한 씨를 만나러 시내에 가는 길입니다. 자, 이제 그럼 민재 씨는 무엇을 부탁할까요? 또한 씨를 만나러 가니까 또한 씨에게 안부를 전해달라고 부탁을 하겠죠? 네. 어렵지 않았죠? 네. 그러면 이제 흐엉 선생님하고 같이 읽기를 공부해 보시겠습니다. Ở trong phần đọc hiểu bài hôm nay của chúng ta sẽ xem hai bức thư. Bức thư thứ nhất gửi kèm với một cái sự nhờ vả, và bức thư thứ hai là bức thư đáp lời cho bức thư thứ nhất và với ý là từ chối, khó có thể giúp đỡ được việc mà ở bức thư thứ nhất đã nhờ. Chúng ta sẽ xem chi tiết ở trong bức thư này nhé. 안녕하세요, 루연 씨. 오래간만이에요. 잘 지내고 있지요? 저는 회사 일이 많아져서 좀 바쁘지만 잘 지내고 있어요. Chúng ta tạm dừng ở đây. Các bạn sẽ thấy cái đoạn này. Đây là một cái đoạn điển hình cho việc bắt đầu một lá thư. Đầu tiên là chúng ta sẽ nói lời chào, hỏi thăm xem là đối phương thế nào, lâu rồi chúng ta không liên lạc với nhau. Đấy, thì tôi vẫn bình thường, hay là tôi như thế nào đó. Ở trong phần này người ta nói là gì? Tôi gì đấy? Vì có rất là nhiều việc ở trong công ty cho nên là hơi bận. Thế nhưng mà dù là thế thì tôi cũng vẫn đang rất là tốt với mọi việc. Chuyển sang nội dung câu tiếp theo. 오늘은 부탁한 것이 있어서 이메일을 보내요. 다음 주 금요일에 서울에서 교수님이 오셔서 같이 호치민시에 가기로 했는데 함께 가줄 수 있나요? 네, các bạn sẽ xem nhé. Đấy, sau một cái bước đầu là bước gì đây? Hỏi thăm. Đấy, gọi là dẫn nhập vào thư. Thì ở đây là bước nội dung thư. Ở phần nội dung thư này họ nói cái gì ạ? Mình hôm nay có việc cho nên là mình gửi cái email này. Thế và việc của mình là gì đây? Tuần sau vào thứ 6. Đấy, mình cùng với cả 교수님 của mình đấy sẽ đi thành phố Hồ Chí Minh. Đấy. Vậy trong cái điều kiện đó bạn có thể đi cùng với mình hay không? Đấy, các bạn sẽ thấy ngay trong nội dung thư này thì xuất hiện gì đây ạ? Nội dung nhờ. Nhưng mà nếu mà thư mà chỉ có nói không như thế này đấy, thì có lẽ là chưa đủ thuyết phục, đúng không ạ? Đấy, chúng ta viết thư thì chúng ta cũng phải diễn giải một cách đầy đủ cái nội dung chúng ta định nhờ là như thế nào. Thế chúng ta sẽ xem tiếp người viết cái lá thư này họ nói cái gì. 처음에 우리 회사 베트남 직원을 같이 가기로 했는데 그 직원이 서울 본사에 가야 해서 저 혼자 교수님은 모시고 가게 되었어요. Đấy, đến đây chúng ta dừng. Đây là lý do. Ở trên chúng ta nói là tôi phải có việc nhờ bạn đấy.
Thế bây giờ nói đến lý do. Lý do là gì? Lúc đầu ở công ty chúng tôi có nhân viên người Việt Nam và đáng ra là cái bạn đấy sẽ gì đây ạ? 같이 가기로 했다. Đấy, lúc đầu thì quyết là bạn ấy đi cùng. Thế nhưng mà làm sao đây ạ? Cái bạn đó đấy, lại phải đi đến công ty ở Seoul. Thế vì thế cho nên là thành ra chỉ có mỗi mình tôi đi cùng với cả giáo sư. Đấy là lý do mà tôi phải viết thư để nhờ bạn, đúng không ạ? tiếp theo nữa, 아직 베트남어도 서두르고 처음 가는 곳이라서 좀 겁이 나요. Ở đây là gì? Một cái lý do tiếp theo là vì mình vẫn còn đang lỗi rất là nhiều với tiếng Việt. Thế và nó lại là nơi mà mình đi lần đầu cho nên mình hơi lo lắng. Đấy là lý do thứ nhất. Đây là lý do thứ hai. Và họ nói cái gì nữa ạ? 바쁘겠지만 시간이 있으면 좀 같이 가줄래요? Mình biết là bạn sẽ bận đấy. Thế nhưng nếu mà bạn có thời gian, bạn có thể đi cùng mình được hay không? Đây lại là một cái gì đây ạ? Nhắc lại. Đấy, sự nhờ vả. Thế và gì đây? Câu kết của lá thư là gì? Vậy mình sẽ chờ thư của bạn nhé. Tạm biệt. Và cuối cùng là người viết thư là ai? Đấy, chúng ta đã xem xong. Đây là gì đây ạ? Một bức thư mà có nội dung là nhờ một người có điều kiện là gì đấy ạ? Họ phải đi thành phố Hồ Chí Minh cùng với một giáo sư. Đáng thì có gì? Nhân viên là người Việt Nam đi cùng, nhưng mà vì nhân viên đấy lại có việc khác, thế vì thế nên không đi được. Bạn ấy đi một mình, tiếng Việt của bạn ấy không giỏi, và Việt Nam thì bạn đến lần đầu nhưng bạn lo lắng. Bạn đã gửi thư cho một người bạn tên là Luyến đấy, để nhờ cái điều này. Và chúng ta sẽ xem tiếp theo là Luyến trả lời cái bức thư này như thế nào cho Yuna. Luyến nói là gì? Yuna 씨에게 유나 씨 안녕하세요. 잘 지냈었어요? 저도 덕분에 잘 지냈어요. 호치민시로 춘장은 가시는군요. Chào Yuna. Đấy, bạn có khỏe không? Đấy, tôi thì mọi việc vẫn tốt. Vậy là bạn sẽ đi công tác thành phố Hồ Chí Minh đấy à? Đấy, đây là một cái gì đây ạ? Thông điệp. Đấy. Trả lời là tôi đã nhận được cái thư của bạn nói về việc bạn đi thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp theo nữa, 그런데 그때가 중간 시험 기간이어서 유나 씨하고 같이 갈 수 없는데 어떡하죠? Và đây là một lời trả lời trực tiếp. Đó là gì đây ạ? 갈 수 없는데, 같이 갈 수 없는데. Đấy. Đây là câu trả lời trực tiếp. Tôi chắc là không đi cùng được đâu. Lý do là gì? Bởi vì khi đó là thời gian của các cái kỳ thi giữa kỳ. Đấy. Chúng ta sẽ xem tiếp. Cái người trả lời, người ta trả lời là gì đây? Tôi không đi cùng được với bạn đâu. Làm thế nào được bây giờ nhỉ? Đấy. Thì một lá thư họ cũng phải nói một cách đầy đủ để cái người bị từ chối họ cũng cảm thấy là gì? Cái sự từ chối đấy là thỏa đáng, đúng không? Và Luyến nói tiếp cái gì ạ? 유나 씨가 저에게 처음 한 부탁인데 들어주지 못해서 정말 미안해요. Đây có nghĩa là gì? Lần đầu tiên Yuna nhờ vả tôi, thế mà tôi lại không giúp được. Tôi thật áy náy quá, đúng không ạ? 혹시 호치민 씨에 가는 계획은 토일로 연기할 수 없나요? Liệu là cái kế hoạch đi thành phố Hồ Chí Minh của bạn có thể chuyển sang ngày thứ Bảy được hay không? Nếu mà thế được thì mình có thể đi cùng được. Đấy. Vậy có nghĩa là ở đây người ta đã gì đấy ạ? Đã từ chối rồi, nhưng mà người ta cũng gì đấy? Trả lời với một cái điều kiện thời gian khác mà người ta có thể giúp đỡ được. Đấy. Thế và gì đây? 난잘은 변경할 수 있으면 연락 주세요. Đây là thông điệp gì đây? Nếu bạn có thể thay đổi được cái thời gian mà tôi có thể giúp được bạn ấy, thì bạn hãy cho tôi biết. Vậy tôi sẽ chờ cái trả lời của bạn nhé. Và cuối cùng ghi gì đây ạ? Luyến đã gửi thư này. Đấy, các bạn vừa mới xem xong một cặp thư, trong đó có một thư gì đây ạ? Đề xuất cái yêu cầu mà tôi muốn bạn giúp đỡ, và một thư trả lời cái yêu cầu đấy là tôi không giúp đỡ được vì lý do gì. Đấy, các bạn hãy tham khảo cách viết thư và cách từ chối nhận một cái lời giúp đỡ như thế nào nhé. 오늘은 감사 편지를 써보겠습니다. 여러분도 다 감사하는 사람이 있죠.
감사하는 분에게 감사 편지를 어떻게 쓰는지 그 방법을 공부해 보겠습니다. 오늘 읽기에서도 편지에 대해서 공부를 하셨죠? 그래서 편지의 특징을 잘 알고 계실 텐데요. 한번 확인을 해 보겠습니다. 편지라는 것은 어떤 특징이 있죠? 첫 번째로는 받는 사람하고 보내는 사람이 있어야 됩니다. 보내는 사람은 당연히 이제 여러분이 되겠죠. 여러분이 편지를 쓸 거니까. 받는 사람은 누굴까요? 여러분이 감사하는 사람이죠. 그 다음에 나와야 되는 것은 첫인사입니다. 그리고 끝부분에는 끝인사도 나와야 됩니다. 우리가 오늘 안부를 묻는 그런 여러 가지 표현들을 공부했는데요. 그런 것들을 사용해서 첫인사를 할 수 있습니다. 그리고 마지막으로는 당연히 감사 내용이 나와야 되겠죠. 그래서 왜 감사하는지, 감사하는 이유를 쓰실 수 있고요. 그 다음에 여러분이 하고 싶은 말을 덧붙일 수 있습니다. 마지막으로는 하고 싶은 말이 나오면 되겠죠. 네, 이런 순서로 한번 편지를 써볼까요? 오늘 누구에게 편지를 보낼지, 감사하는 사람이 누구인지 봅시다. 오늘은 지훈 씨에게 편지를 쓸 겁니다. 지훈 씨에게 감사하는 내용의 편지를 쓰려고 합니다. 다음을 볼까요? 다음은 제목이 나와 있는데요. 보통 손으로 쓰는 편지에는 제목이 없는데 여기 제목이 있는 걸로 봐서는 이 편지는 이메일인 것 같습니다. 네, 제목을 한번 읽어볼까요? 베트남에 무사히 도착했습니다. 무사히는 우리가 아까 공부한 것처럼 아무 일 없이 이런 뜻입니다. 그래서 베트남에 도착한 후에 편지를 보낸 것 같은데요. 아마 이 편지를 쓴 사람은 한국에 왔었나 봐요. 그래서 베트남에 돌아간 후에 지훈 씨에게 감사하는 내용의 편지를 쓰는 것 같습니다. 그러면 어떤 내용으로 감사하는지 보겠습니다. 네, 감사 내용인데요. 지훈 씨가 한국에 있을 때 서울의 여러 곳을 안내해 주었다. 이런 내용 있죠? 그래서 안내하다는 데리고 가주다. 이런 의미입니다. 안내해 주었으면 고마운 마음이 생기겠죠? 그래서 덕분에를 사용할 수 있는데요. 그러면 지훈 씨 덕분에 가본 곳은 어딘가요? 청계천하고 경복궁에 가봤습니다. 그리고 또 지훈 씨 덕분에 냉면하고 불고기도 먹을 수 있었습니다. 자, 그러면 마지막으로 하고 싶은 말. 이렇게 감사하기 때문에 여러분 하고 싶은 말이 있겠죠? 다음에 베트남에 놀러 오십시오. 초대를 하고 있습니다. 그리고 베트남에 놀러 온다면 지훈 씨를 안내할 예정입니다. 어디를 안내할까요? 하롱베이로 안내할 것이고요. 그 다음에 베트남 쌀국수 유명하죠. 베트남 쌀국수하고 전통 음식도 사줄 예정입니다. 네, 그래서 이런 내용을 담아서 어떻게 편지를 쓸 수 있는지 화면으로 보겠습니다. Các bạn thân mến, giờ học ngày hôm nay các bạn đã học một số từ mới liên quan đến vấn đề thăm hỏi, nhờ giúp đỡ, một số từ mới liên quan đến việc từ chối giúp đỡ, xin lỗi vì không giúp đỡ được, một số những từ mới liên quan đến vấn đề quan hệ người với người. Thế và ở phần ngữ pháp thì các bạn đã học 2 mẫu câu. Một mẫu câu thể hiện ý nghĩa nguyên nhân kết quả mang giá trị tích cực, một mẫu câu thể hiện đôi câu hỏi có tính trang trọng, lịch sự đối với người nghe là 덕분에 và 은가요, 나요. Hy vọng các bạn sẽ sử dụng nhiều mẫu câu này trong việc luyện tập. 소영 선생님 오늘 수업이 어떠나요? 오늘 대인관계 기술에 관해서 좀 많이 공부했던 것 같아요. 참 중요한 기술인데요. 여러분은 어떠셨나요? 오늘 배운 기술들이 좀 생각이 나시나요? 여러분 생활에서 좀 적용을 해보시면 좋겠습니다. 네, 그러면 오늘 수업은 여기에서 마치겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요.